Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip để review qua những cái thay đổi lớn ở bản cập nhật 5.0. Đồng thời nó sẽ có những thay đổi liên quan đến meta sắp tới của cái trò chơi game Warpath này, để cho anh em chúng ta có thêm những cái định hướng và tham khảo thêm cho các cái trò chơi sau này nhé. Ok. Rồi thì trước tiên là về cái thông tin về bản cập nhật thì chúng ta sẽ được đón nhận vào trong buổi sáng ngày mai thôi. Chúng ta sẽ có một cái thời gian cập nhật rất dài, liên quan đến 6 tiếng. Sau 6 tiếng chờ đợi thì anh em sẽ có những cái trải nghiệm liên quan đến các đơn vị mới mà chúng ta đã được review rồi hóng ở trong Warpath, rồi cũng như là các cái kênh mạng xã hội mà chúng ta đã được nhìn thấy trong thời gian gần đây. Rồi ok, thì mình cũng sẽ review lại để cho những anh em mà chúng ta chưa kịp có thời gian để chúng ta cùng nhau theo dõi những cái thay đổi này. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái phần đơn vị mới, gọi là đơn vị hiện đại. Thì trong phần cẩm nang của chúng ta là sẽ chia thành 3 mục. Ngày xưa thì nó chỉ có đơn vị bình thường thôi, người ta gọi là đơn vị di sản, và bây giờ nó sẽ có thêm 2 mục nữa là đơn vị hiện đại và cái thứ hai là ngoại trang của đơn vị. Đó, thì khi mà anh em kích vào cái nhà cẩm nang chúng ta xem thì nó sẽ có 3 cái mục này. Thì cái phần đơn vị di sản nó là các đơn vị mà cũ trước đây chúng ta vẫn làm quen, tức là những cái thành phố 1, 2, 3 thì anh em vẫn có những cái đơn vị như trước đây, không có thay đổi gì nhiều cả, vẫn là xe tăng hạng nặng, rồi xe tăng hạng trung, hạng nhẹ, SH vân vân. Đấy, còn bên đơn vị hiện đại là sẽ các cái đơn vị hiện đại khác nhau, và phần ngoại trang sẽ là cái phần sơn xe. Và sơn xe này chúng ta sẽ có phần tăng đam, rồi là tăng các cái thuộc tính khác của các cái xe này. Rồi, trước tiên thì liên quan đến các cái đơn vị hiện đại, chúng ta cũng sẽ có 3 phe. Và lúc này thì như anh em đã biết thì chúng ta sẽ không còn xe tăng hạng nặng cũng như là không còn xe tăng hạng trung nữa, mà thay vào đó là người ta gọi là xe tăng chiến đấu chủ lực. Và các đơn vị xe diệt tăng thì sẽ được tiến hóa thành trực thăng. Ngoài ra thì những đơn vị còn lại thì sẽ được tiến hóa lên các đơn vị hiện đại theo cái tên gọi của nó. Ví dụ như là bộ binh thì sẽ cầm các khẩu súng hiện đại hơn, máy bay chiến đấu thì sẽ có hình dáng của các máy bay chiến đấu hiện đại, máy bay ném bom cũng vậy, hoặc thậm chí là các khí tài liên quan đến dàn phóng tên lửa hoặc là lựu pháo cũng sẽ là những cái đơn vị hiện đại với các tên gọi hiện đại và các mẫu đồ hiện đại. Ok. Thế thì ở đây trong cái bản cập nhật 5.0 nó đi kèm có một vài cái thay đổi rất lớn liên quan đơn vị hiện đại này, thì có lẽ nó sẽ ảnh hưởng đến meta về sau này của trò chơi game. Thì mình cùng nhau điểm qua nhé. Đầu tiên là liên quan đến cái con dàn phóng loạt, hay còn gọi là dàn phóng tên lửa. Thì các dàn phóng tên lửa bình thường, cổ điển đi cho nó dễ, là nó chỉ bắn vào một mục tiêu ở trên bản đồ. Tuy nhiên là dàn phóng tên lửa dạng hiện đại thì nó sẽ có khả năng gây thêm các sát thương cho các ô đứng bên cạnh một ô lưới của mục tiêu. Đó, anh em có thể nhìn vào cái hình bên cạnh thì chúng ta sẽ thấy là khi mà con dàn phóng tên lửa này nó bắn vào đơn vị diệt tăng đứng ở bên cạnh nó, thì là đơn vị pháo cũng sẽ bị ăn đam thêm. Thì tuy nhiên là cái lượng đam này gây ra thì không biết là nó có lớn không, mà thấy vạch máu của con pháo nó tụt rất nhỏ, rất gọi là rất ít. Nếu như mà nó lớn đấy thì nó sẽ rất là hữu ích cho đối với cái con dàn phóng tên lửa này. Và nếu như nó nhỏ quá thì cũng không thấm vào đâu cả, đúng không anh em? Thì cái này thì có lẽ là chúng ta sẽ phải test thêm nhiều khi mà ngày mai chúng ta sẽ được đón nhận bản cập nhật. Thì anh em nào có thì chúng ta cũng có điều kiện để chúng ta test trước. Ok. Rồi, cái đơn vị thứ hai là xe tăng hạng nhẹ. Thì lúc này khi mà chúng ta lên đến đơn vị hiện đại thì các xe tăng hạng nhẹ sẽ có khả năng là bắn đồng thời vừa đơn vị mặt đất và vừa đơn vị không quân. Điều này thì có nghĩa rằng là anh em sẽ không phải mất một cái thao tác là chuyển chế độ AA mode nữa, mà thay vào đó chúng ta cứ chạy thôi, nó vừa chạy nó vừa bắn, đúng không? Bắn đơn vị mặt đất cũng như là bắn đơn vị không quân đồng thời cùng một lúc. Đó. Điều này có nghĩa là trong một số cái tình huống, trong một số các cuộc chiến tranh mà dạng hỗn chiến, quần chiến trên bản đồ giữa nhiều đơn vị unit khác nhau, thì cái điều này nó rất có lợi dành cho cái con xe tăng hạng nhẹ này. Cái thứ ba là đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của sư đoàn tiên phong. Xe tăng hạng siêu nặng lúc này thì nó sẽ không còn 4 đơn vị ở trên bản đồ nữa, mà thay vào đó nó sẽ chỉ còn là một đơn vị duy nhất ở trên bản đồ thôi. Và cái con này nó sẽ rất to anh em ạ. Thế thì ở đây nó sẽ có những cái ảnh hưởng rất lớn đến meta. Đấy là khi mà
đơn vị SH này nó thu lại chỉ còn một chiếc ở trên bản đồ thì những con pháo lựu sẽ bị phế, mình gọi là phế. Đó. Bởi vì khi bắn vào SH thì nó sẽ không chịu sát thương nổ nữa. Bởi vì một đơn vị này thì làm gì mà tính sát thương nổ được. Đấy, cho nên mà các đơn vị pháo binh nó lại là thiên về các sát thương nổ nữa là chính. Đấy, ngoài sát thương thuần của quả đạn pháo thì nó còn có cả sát thương nổ. Thế thì bây giờ nếu như mà không bị tính sát thương nổ nữa thì nó coi như là mất đi một nửa sát thương của con pháo rồi, đúng không ạ? Tuy nhiên thì cái điểm này nó cũng lại có một cái mặt hại nữa là khi mà nó dồn về một đơn vị như thế này thì những cái đơn vị mà nó có tính xuyên giáp cao, ví dụ như là dòng pháo chống tăng hoặc là dòng diệt tăng, hoặc bây giờ là sẽ là các đơn vị trực thăng, thì nó bắn nó sẽ thấm hơn rất là nhiều. Bởi vì nó xuyên mà tất cả các con nó bắn vào cùng một con. Đấy, thì nó khi xuyên ra thì nó sẽ bị xuyên rất nhiều, và khả năng xuyên của nó thì xảy ra xuyên giáp rất là cao, đúng không? Đấy, thì cái này có lẽ là chúng ta cũng lại phải chờ để test thêm thôi. Nhưng mà một cái lợi thế rất lớn là dồn về một đơn vị như thế này thì cái con SH của chúng ta nhìn mặt bằng chung là anh em có thể nhìn thấy ngay là nó sẽ trâu hơn rất nhiều nhá. Cái thứ ba, cái thứ tư là các đơn vị về diệt tăng. Diệt tăng lúc này thì nó sẽ được tiến hóa thành các đơn vị về trực thăng. Thì trong một vài các clip của nhà phát hành công bố cho chúng ta nhìn thấy thì trực thăng nó có thể bay xuyên địa hình, bay qua mọi địa hình và binh đoàn lục quân khác. Tức là nó sẽ bay trên đầu của các binh đoàn lục quân khác. Tức là nó sẽ không bị cản bởi địa hình. Không bị cản bởi địa hình, đấy là địa hình về sông núi, anh em nhìn thấy sông này, núi này. Và không bị cản bởi các đơn vị đứng ở mặt đất. Điều này có nghĩa rằng nó sẽ không bị tắc đường. Anh em hình dung ạ, nó không bị tắc đường. Các đơn vị mặt đất thì có bị xảy ra tình trạng tắc đường nếu như chúng ta đông quá. Nhưng các đơn vị trực thăng thì nó sẽ không xảy ra vấn đề đó, bởi vì nó bay trên đầu, hiểu không ạ? Đấy. Còn các đơn vị xe tăng hạng nặng và xe tăng hạng trung thì chúng ta sẽ được tiến hóa lên một cái mẫu duy nhất, gọi là mẫu xe tăng chủ lực. Đấy, thì mình cũng không biết là về tương lai thì cái loại xe tăng chủ lực này nó có làm lên tên tuổi gì không. Nhưng mà hiện tại thì là hai con này có thể ghép lại và nâng cấp lên thành xe tăng chiến đấu chủ lực. Còn diệt tăng thì được tiến hóa thành các đơn vị về trực thăng. Có nhiều bạn hỏi rằng là thế thì trực thăng có bị máy bay bắn không? Xin thưa với các bạn, trực thăng thì sẽ bị máy bay ném bom ném trúng nhé, bởi vì nó tính là đơn vị lục quân và bị các đơn vị lục quân khác bắn trúng. Điều đó có nghĩa là xe tăng này, pháo lựu này, bộ binh này, đấy, là bắn trúng được con trực thăng này nhé. Nhưng tiêm kích thì lại không bắn được con trực thăng này. Đấy, đó là một cái điều oái oăm, cùng bay trên trời nhưng tiêm kích thì không bắn được. Đấy, và con này cũng không bắn được tiêm kích anh em nhé. Đấy, nó khác nhau một chút là như vậy. Rồi, ở đây ngoài các cái thay đổi về đơn vị thì chúng ta cũng có những thay đổi lớn về cái trải nghiệm của người chơi. Đây là hai cái đòi hỏi rất nhiều của các người chơi trong các lần feedback dev trong quãng thời gian gần đây, tính từ tháng 3 đến bây giờ. Đấy là gì? Chúng ta đang luôn luôn đòi có một cái nút nâng cấp nhanh các đơn vị từ level 0 cho đến level 200 rất nhanh. Đấy, thế thì ở đây là VIP 7 anh em đã có thể khả năng đã có cái cơ hội sử dụng được tính năng này rồi, thì nó sẽ giúp chúng ta chuyển đổi các đơn vị nó nhanh hơn rất nhiều. Từ đó thì chúng ta có thể huấn luyện và phòng thủ rồi là linh hoạt hơn trong các trận chiến. Ngoài ra thì ở VIP 8 thì anh em sẽ có cơ hội là cải tiến nhanh các cái đơn vị. Đấy, bởi vì khi chúng ta reset, nó sẽ reset hết cả các cái phần cải tiến này, mà để cộng hết 134.000 các cái phần bánh răng ấy thì nó sẽ rất là lâu, đúng không anh em? Thế thì ở đây thì VIP 8 chúng ta sẽ có một cái gọi là Quick Modify, tức là nâng cấp nhanh hoặc là sửa đổi nhanh. Đấy, để giúp anh em tiết kiệm thời gian cũng như là tăng cái trải nghiệm của người chơi. Ok. Một cái thay đổi nữa liên quan đến cái bản cập nhật 5.0 mà mình lọc ra được từ cái phần chuyên lóc mà được fanpage công bố. Đấy là cái liên quan đến vấn đề về vé tân thủ. Khi mà cái thay đổi về vé tân thủ như thế này thì cái việc mà chúng ta nhảy server hoặc là ủ ắc nó sẽ không còn nữa. Bởi vì là gì? Cái quy tắc của vé tân thủ mới nó sẽ thay đổi đi một chút. Thay vì ngày xưa nó là 10 ngày, bây giờ nó giảm xuống còn 5 ngày. Và bây giờ tương lai trong bản 5.0 thì nó sẽ còn có một cái điều kiện nữa là gì? Máy chủ đã khai mở được A ngày và A phải nhỏ hơn 5 thì chúng ta mới có được vé tân thủ. Nếu như các bạn chọn vào máy chủ mà mở được hơn A ngày thì sẽ không được cái vé tân thủ này nữa anh em nhé.
Điều đó có nghĩa rằng là nếu như mà anh em đang có dự định nhảy server 43, nhảy server 43 thì bình thường chúng ta vẫn lựa chọn ở các thành phố từ thành phố 50, thành phố 60 trở đi để ủ ác, đúng không ạ? Thì sau 5 ngày đến hết cái thời hạn vé tân thủ thì anh em sẽ nhảy sang máy chủ 43 là vừa đẹp. Tuy nhiên là bây giờ nó lại khác rồi. Anh em không thể chọn cái thành phố 43 hoặc là 50 đấy nữa. Đấy, 40 hoặc 50 hoặc 60 đấy nữa, bởi vì là khi anh em nhảy và khi anh em tạo tài khoản ở các thành phố 40, 50, 60 thì nó sẽ không còn cái vé tân thủ này nữa, mà bắt buộc là anh em sẽ phải tạo tài khoản ở các cụm đầu của server. Ví dụ như là thành phố số 1, 2, 3, 4, đấy, 5, 6, 7. Đấy, thì chúng ta mới có thể là được cái vé tân thủ này. Tuy nhiên nó lại giới hạn là 5 ngày, mà 5 ngày thì không thể nào mà mở được một server mới cả. Điều đó có nghĩa rằng là anh em chỉ có thể nhảy từ cụm đầu sang cụm sau của chính cái server đó. Đấy, thì đây chính là một cái gọi là khắc chế cái việc là anh em nhảy server ở giai đoạn ủ ác nhiều quá, dẫn đến là bắt lạt các cái người chơi ở các server mới. Đấy, thì cái này nó sẽ hạn chế đi rồi, và thực tế là bây giờ sẽ không còn làm được nữa anh em nhé. Chúng ta sẽ có các cái đến thay đổi rất lớn dành cho bên phòng thủ. Chúng ta sẽ có những cái thay đổi rất mạnh mà cái việc mà các bên tấn công sẽ bị thiệt thòi hơn so với bên phòng thủ. Cụ thể cái búp thứ nhất liên quan đến cái phần là búp lãnh thổ. Búp lãnh thổ này là gì? Khi anh em nghiên cứu công nghệ đủ nhiều, chúng ta sẽ có khả năng là đưa cho các đơn vị đứng trong lãnh thổ của chúng ta một cái lượng búp, một cái lượng hiệu ứng có lợi rất lớn. Ví dụ như là hiệu ứng có lợi về hỏa lực, hiệu ứng có lợi về sát thương tấn công, hoặc là hiệu ứng có lợi về kháng sát thương khi mà anh em đứng trong lãnh thổ liên minh. Quân đội của anh em đứng trong lãnh thổ liên minh nhé. Còn mình cũng chưa test là anh em dựng base ở bên ngoài và quân ở bên trong thì nó có được không, cái này chúng ta phải đợi. Nhưng đây là một cái buff mà dành cho bên phe thủ là chính, đúng không? Anh em đánh nhau ở bên đất của đối phương thì sẽ bị ăn đam đau hơn so với là lôi đối phương về đất của mình nhé. Cái thứ hai là chúng ta sẽ có một cái kỹ năng liên minh mới, đấy là khiên chắn căn cứ. Điều này có nghĩa rằng là chúng ta sẽ được active cái phần khiên chắn này, nó sẽ cho chúng ta một lượng độ bền rất lớn liên quan đến 250 triệu, đúng không ạ? 250 triệu độ bền. Tức là bình thường là chúng ta sẽ được gấp đôi cái lượng độ bền của căn cứ lên ở trong vòng 2 giờ. Đấy, trong vòng 2 giờ nếu như mà chúng ta không bị bung cái phần khiên chắn này thì nó sẽ tồn tại trong vòng 2 giờ. Điều này có nghĩa rằng là gì? Cuộc chiến của tương lai nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều khi mà các bên sẽ bật cái phần khiên chắn lên thì để phòng thủ. Mà để phòng thủ như thế này nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến meta của tương lai. Đó là cái chiến thuật của tương lai, có lẽ rằng là chúng ta sẽ tích lũy cái phần khiên chắn này để tiến hành hoạt động xây dựng CC ở trên cấp độ City 4, đúng không? Chúng ta quan tâm đến City 4 nhiều hơn. Mà khi lên đến City 4 mà chúng ta bật cái phần khiên này lên, sau đó anh em xây dựng CC, đấy, thì có lẽ là tuyệt vời, đúng không? Thì kiểu gì thì kiểu bên phe phòng thủ cũng sẽ có lợi hơn. Đấy, chưa kể là sau khi xây dựng xong, chúng ta xây dựng các làng mạc xung quanh sẽ được hưởng sái các cái búp từ búp lãnh thổ nhá. Và cái thứ ba liên quan đến búp dành cho phe phòng thủ, đấy chính là thay đổi rất lớn về tường thành kiên cố. Bây giờ tất cả những người chơi mà đã upgrade lên được cái tường thành kiên cố này, chúng ta sẽ có thêm những cái hiệu ứng liên quan đến búp về khả năng phòng thủ. Đấy là gì? Chúng ta sẽ có thêm kháng sát thương khi mà đối đầu với máy bay ném bom. Điều này có nghĩa rằng nếu như anh em active được cái tường thành kiên cố này thì cái base của anh em sẽ trâu hơn trước các cuộc ném bom của đối phương. Ngoài ra thì chúng ta cứ nâng được một mốc nhất định thì sẽ nhận được cái kháng sát thương thêm từ tường thành kiên cố, chứ không chỉ đơn thuần là lượng độ bền như ngày xưa nữa. Đó. Và ngoài ra cái thứ ba là độ bền ở các cấp độ của tường thành kiên cố được tăng lên. Bình thường như ngày xưa thì để nâng được cấp 1 lên cấp 2 nó chỉ tăng khoảng độ 1 triệu độ bền thôi. Nhưng bây giờ có lẽ là nó sẽ tăng lên là 2 triệu hoặc 3 triệu gì đó. Thì như vậy là về mặt cấp số nhân nó sẽ tính tổng lên thì nó sẽ được nâng lên rất nhiều. Thế thì có lẽ là ngày tương lai chúng ta sẽ có một cái base liên quan đến 500 triệu, rồi 600 triệu độ bền, rồi 700 triệu độ bền của tường thành. Như vậy thì bên công, một cái bên công nó sẽ cực kỳ khó khăn hơn rất nhiều so với cái phiên bản hiện tại chúng ta đang chơi. Điều đó có nghĩa rằng là để tấn công được một liên minh hoặc là những người chơi của liên minh khác thì anh em bắt buộc là phải huy động được một lượng lớn tối đa
số lượng thành viên của mình tham gia vào trận chiến. Nếu như anh em huy động được số lượng ít quá thì chúng ta không đủ để tấn công được các base này, bởi vì nó cứng hơn so với hiện tại rất nhiều, đúng không? Điều đó là chúng ta cần phải huy động một cách tổng lực hơn. Ok. Và cái thông tin cuối cùng mình mong muốn đưa đến cho anh em đấy chính là liên quan đến pháo chống tăng của chúng ta đã được búp nhẹ một cái búp rất lớn, là thay đổi về cái độ sâu xuyên giáp. Ở bên trái anh em nhìn thấy là cái thông tin chỉ số trước khi update của cái con pháo chống tăng ở cấp độ 4.1 sao. Nguyên bản mình chưa nâng cấp gì cả, đúng không ạ? Là đây là mình soi ở trong cẩm nang, ở cấp độ 200 thì nó sẽ có độ sâu xuyên giáp là 110 mm. Và ở bên tay phải là thông tin về một con pháo chống tăng cấp độ 4.1 ở phiên bản mới 5.0 thì nó sẽ có độ sâu xuyên giáp là 130. Như vậy là nó thay đổi 20 mm. Đây chỉ là cấp độ 4.1 anh em nhé. Còn nếu như chúng ta lên đến cấp độ 9.2 thì không biết là cái độ sâu xuyên giáp này nó sẽ sâu đến như thế nào. Anh em hình dung ra không ạ? Thì là ở đây nó sẽ tăng cường về độ sâu xuyên giáp dành cho con pháo chống tăng. Ngoài ra thì những cái búp liên quan đến tăng khả năng sát thương 300% của các bản cập nhật trước thì nó vẫn giữ nguyên anh em nhé. Đấy, điều này thì nhà phát hành hy vọng là đã đem lại cho cái con pháo chống tăng có khả năng sở hữu dụng hơn trên các cuộc chiến. Và mình cũng không biết là điều này nó có ảnh hưởng gì so với các cuộc chiến sau này hay không, đúng không ạ? Thì có lẽ là phải đợi thêm, bởi vì đợi cho cái con SH nó đủ khỏe đến nỗi mà pháo không thể đánh được, pháo bắn không thể bắn được, thì lúc đó là pháo chống tăng sẽ phải đi ra ngoài đồng rồi, đúng không? Lúc đấy thì chúng ta sẽ hy vọng là được có sự xuất hiện lại của cái con pháo chống tăng này ở trên chiến trường nhé. Rồi, và cuối cùng mình đem đến cho anh em một cái bảng thông tin so sánh nhanh về các chỉ số của các đơn vị hiện đại để anh em có những cái lựa chọn cho bản cập nhật ngày mai. Bởi vì có lẽ là trong đầu nhiều anh em bây giờ vẫn đang lưỡng lự không biết là mình lên đơn vị nào, MB, xe tăng chủ lực, hay là lên trực thăng, hay là lên SH, hay là lên xe tăng hạng nhẹ, rồi pháo chống tăng, rồi đơn vị pháo, đúng không? Rồi mình ở đây mình so sánh có cái thống kê để anh em dễ nhìn hơn. Trước tiên là liên quan đến các đơn vị về trực thăng rất hot trong thời gian gần đây. Thì trực thăng của chúng ta lúc này nó sẽ counter, tức là nó sẽ đánh bại được các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, nhưng mà bị các đơn vị xe tăng hạng nhẹ counter lại, tức là khắc chế lại. Trong đó thì trực thăng của sư đoàn tiên phong thì sẽ có hỏa lực lớn là 978.000. Trực thăng của đảng trật tự thì sẽ có xuyên giáp rất lớn nhất là 491 mm. Còn trực thăng của Liên minh tự do thì sẽ có tốc độ bay nhanh nhất là 45 km/h. Chỉ sau cái con xe tăng hạng nhẹ thôi. Còn xe tăng chiến đấu chủ lực chúng ta cũng có 3 phe. Xe tăng chiến đấu chủ lực sẽ đánh bại được các đơn vị xe tăng hạng nhẹ nhưng bị SH và trực thăng nó khắc chế. Trong đó thì xe tăng chiến đấu chủ lực của sư đoàn tiên phong thì sẽ có tốc độ sản xuất nhanh, hỏa lực lớn và độ giáp cao. Hỏa lực lớn nhất ở đây là 825.000, giáp rất lớn là 373 mm. Xe tăng chiến đấu chủ lực của đảng trật tự thì sẽ có khả năng tự sửa chữa và độ bền cao. Độ bền cao nhất trong số 3 chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực còn lại, đấy là liên quan đến 595k. Còn xe tăng chiến đấu của Liên minh tự do sẽ có tốc độ sản xuất nhanh và tốc độ chạy rất nhanh. Tốc độ chạy nhanh thua cái con xe tăng hạng nhẹ và thua xe tăng chiến đấu chủ lực. Đấy là 43 mm, 43 km/h nhá. Rồi, đến các đơn vị đặc biệt của từng phe thì chúng ta sẽ có dàn phóng loạt. Dàn phóng loạt sẽ là đơn vị khắc chế bộ binh. Đấy, và nó có khả năng công thành, bắn đam AOE và sát thương nổ. Đấy, và sát thương hỏa lực của nó là 650.000 và độ bền là chỉ có 132.000 thôi. Tốc độ chạy là 39 km/h. Xe tăng hạng nhẹ thì nó sẽ khắc chế diệt tăng này, khắc chế pháo binh này, khắc chế các đơn vị trực thăng, nhưng mà bị các đơn vị xe tăng hạng trung hoặc là các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực khắc chế lại. Đồng thời thì con xe tăng hạng nhẹ này nó sẽ có khả năng linh hoạt và có khả năng bắn máy bay anti-aircraft, đúng không? Tốc độ chạy lớn nhất game là 48 km/h. SH lúc này thì nó chỉ bị counter bởi cái con pháo chống tăng. Đấy, có khả năng phòng thủ rất lớn. Đấy. Cụ thể ở đây là lượng sát thương, lượng
hỏa lực của nó là 1.35 1.3 350 nhá. Đấy là liên quan đến hỏa lực. Và độ bền là 1.20 1,23m. Đấy. Còn giáp của con SH này thì là lên đến 443mm anh em ạ, 443 lớn nhất game. Đấy. Và độ sâu xuyên giáp của con SH này cũng là 412mm. Đấy. Còn pháo chống tăng của chúng ta thì sẽ có độ sâu xuyên giáp lớn nhất là 632mm. Toàn bộ những con số thống kê ở đây là mình thống kê ở mức 9.2 và level 200 nhá, mức cao nhất của game ở thời điểm hiện tại. Và level là 200 anh em nhé, thì nó sẽ có các chỉ số như thế này. Đấy, còn ở đây chưa tính đến nghiên cứu về công nghệ rồi là nghiên cứu của liên minh. Đấy, tức là liên minh anh em nghiên cứu nó tăng lên cường lên của nhánh nào thì nó sẽ búp thêm cho các đơn vị của nhánh đó nữa. Thì lúc đấy thì nó sẽ có những sự thay đổi khác đi. Nhưng hiện tại ở đây là gọi là thuần và nguyên bản nhá. Thì để anh em chúng ta có thể theo dõi. Đấy. Thế thì nhìn vào đây chúng ta có thể thấy được rằng là nhiều khả năng sẽ có những con chiến đấu sẽ có là trực thăng là cái con của đảng trật tự này với độ xuyên giáp là 491 thì có khả năng xuyên được cái con SH. SH với cái giáp là 443 mà. Đấy, 443. Đấy, thì trực thăng này nó có khả năng xuyên được cái con SH. Đó, ngoài ra thì những cái con xe tăng chiến đấu chủ lực này thì độ xuyên nó thấp quá. Đấy, đúng không? Thì chúng ta cũng có thể là cân nhắc. Đấy. Thế thì toàn bộ những cái sự lựa chọn của anh em là lựa chọn đơn vị nào, đưa lên 8.0 đầu tiên, đưa lên xe tăng hiện đại đầu tiên. Đây là hoàn toàn phụ thuộc vào quyền lựa chọn của anh em. Nếu như anh em lựa chọn và trải nghiệm và có những cái trải nghiệm rồi thì có thể chia sẻ với mình và cộng đồng ở trên web app cũng như là trên server Discord của mình nhé. Đấy, để chúng ta có nhiều cái sự lựa chọn hơn và phong phú hơn, cũng như cái nhìn nó khách quan và đa chiều hơn. Ok, rồi còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Nhớ like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Còn bây giờ xin goodbye.